Những ngày gần đây, thông tin về quyết định của huấn luyện viên Park Hang-seo về việc chỉ dẫn dắt điện thoại Việt Nam thay vì U22 Việt Nam đang nhận được sự quan tâm từ các cổ động viên bóng đá nước nhà. Cách đây ít ngày, huấn luyện viên Park Hang-seo lên tiếng thừa nhận chỉ muốn tập trung dẫn dắt điện thoại Việt Nam thay vì kiêm thêm công tác này tại đội U23 Việt Nam. Thế nhưng, Liên đoàn bóng đá Việt Nam (VFF) vẫn chưa đồng ý với phương án này. Điều đó có nghĩa rằng, vị chiến lược gia người Hàn Quốc nhiều khả năng vẫn phải kiêm nhiệm thêm cả hai nhiệm vụ huấn luyện đội U23 lẫn đội tuyển quốc gia Việt Nam nếu hai bên không đi đến sự thống nhất. Nhìn một cách tổng thể, đặc thù bóng đá Việt Nam khác hẳn với nhiều nước khác. Đối với VFF, ngay cả những giải đấu dành cho các cầu thủ trẻ như SEA Games cũng có ý nghĩa quan trọng chẳng thua gì Áp Cúp. Vì vậy, trước đây, nhiều huấn luyện viên lên nắm điện thoại Việt Nam đều phải kiêm nhiệm vai trò dẫn dắt đội U23. Thậm chí, thất bại tại SEA Games cũng khiến cho những huấn luyện viên chịu nhiều áp lực từ phía VFF. Tuy nhiên, vị thế của ông Park thời điểm này đã khác trước rất nhiều. Chẳng phải vì ông Park đã chinh phục nhiều vinh quang cùng đội U23 lẫn đội tuyển quốc gia Việt Nam mà có quyền làm cao. Trái lại, nhà cầm quân xứ Hàn đang muốn hiện thực hóa một giấc mơ chưa từng có trong lịch sử bóng đá Việt Nam là đưa đội tuyển quốc gia có mặt ở một vòng chung kết World Cup. Đặc biệt, hy vọng này càng tăng thêm khi FIFA có ý định mở rộng số đội tham dự lên con số 48. Riêng châu Á sẽ được 8,5 suất tham dự ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Thế nên, không ngạc nhiên nếu huấn luyện viên Park Hang-seo muốn toàn tâm toàn ý dồn sức cho mục tiêu lớn lao hơn bất cứ tham vọng nào khác đối với một nền bóng đá. Khi đó, ngài ngũ gật có đủ thời gian để thử nghiệm, sát sao với những cầu thủ tốt nhất để chuẩn bị tốt nhất cho điện thoại Việt Nam về mặt nhân sự. Nếu cứ tiếp tục kiêm nhiệm quá nhiều công việc, chính bản thân ông Park cũng quá tải đồng thời khó có đủ thời gian ngắm nghía, tìm tòi những cầu thủ hay nhất. Dĩ nhiên, thành công ở các giải đấu trẻ là một tín hiệu đáng mừng nhưng nó không có ý nghĩa quyết định đến thành tích của đội tuyển quốc gia. Ví thử một giải đấu như U22 Đông Nam Á, nếu huấn luyện viên Park Hang-seo nhảy vào dẫn dắt chắc chắn thành tích cũng sẽ tốt lên. U22 Việt Nam có nhiều cơ hội vô địch hơn song nó khiến vị chiến lược gia người Hàn Quốc quá phân tâm giữa thời điểm ông cần phải chú trọng theo dõi sự phát triển của nhiều cầu thủ đang độ chín nơi đội tuyển quốc gia. Vì vậy, thay vì để ông Park kiêm nhiệm dẫn dắt các đội trẻ U22, U23 cùng đội tuyển quốc gia thì VFF nên tìm ra tiếng nói chung nhằm nâng bóng đá Việt Nam lên một tầm cao mới thay vì giữ những tư duy cố hữu. Điều đó phần nào giảm gánh nặng cho ông Park để đem đến những hiệu quả tốt nhất trong công việc.